tục với hành trình khám phá các thế giới bản sao của 99 đêm trong rừng. Và ở thế giới này là thế giới 99 đêm ở đáy biển Bikini. Đây là một thế giới được lấy cảm hứng từ bộ phim hoạt hình Đình đám cậu bé bọt biển. Mở đầu của câu chuyện bắt đầu từ một tờ báo có đề cập đến một con gấu biển xuất hiện làng vàng ở đáy biển Bikini và có 5 cư dân ở đó đã mất tích một cách mờ nhạt. Luôn luôn là như vậy, nhiệm vụ duy nhất của tôi sẽ tìm hiểu về đáy biển Bikini tại sao lại có gấu biển xuất hiện và truy tìm tung tích của 5 người mất tích và giải cứu họ an toàn. Trong việc khám phá đáy biển và giải cứu, tôi sẽ gặp vô số sinh vật nguy hiểm ở thế giới này: xác cốt, gã đầu gấu, cảnh sát mũ xô, con trai khổng lồ, sứa điện và thứ nguy hiểm nhất, gấu biển. Tôi có 99 ngày để thực hiện nhiệm vụ lần này. Liệu rằng tôi có thể hoàn thành nhiệm vụ giải cứu 5 cư dân mất tích và sống sót khi khám phá ở đáy biển Bikini hay không? Hay là tôi phải trở thành thức ăn cho gấu biển? Hãy xem đến cuối video để biết thêm chi tiết. Được rồi, tôi đã tham gia vào thế giới. Có thể thấy tôi đang đứng tại khu đáy biển Bikini mà tờ báo có nói rằng con gấu biển nó sẽ xuất hiện ở đây. Trang bị khởi đầu tôi sẽ được một chiếc vợt và một chiếc túi với chỉ 5 sức chứa. Và không thể không thiếu là bàn chế tạo để làm ra những thứ cần thiết cho việc sống sót. Nhiệm vụ giải cứu ở thế giới này rất khó khăn hơn ở các thế giới mà tôi đã trải nghiệm. Đó chính là phải cần giải cứu tận 5 người mất tích thay vì chỉ 4 người. Nhưng tôi sẽ cố cứu được bao nhiêu thì hay bấy nhiêu. Xong rồi, tôi đã điểm qua một số thứ cơ bản khi mới vào thế giới. Giờ thì tôi nên tranh thủ tìm những viên thạch màu tím có trong những con sứa ở đây để thắp sáng tổ ong. Dễ hiểu hơn là viên thạch tím chính là củi và tổ ong chính là lửa trại như các thế giới 99 đêm khác. Bắt buộc phải luôn giữ cho tổ ong luôn được thắp sáng, nếu không tôi sẽ bị gấu biển và các sinh vật khác tấn công khi về đêm. Ở rải rác xung quanh gần tổ ong của tôi có khá nhiều thức ăn như thế này. Tôi có thể ăn chúng để cầm cự trước khi tôi trồng vài cây có trái. Rất nhanh ngày đầu tiên đã kết thúc. Ban đêm đã bao trùm hết đại dương. Và nhìn này, đây là hình dạng của con gấu biển mà tôi đã nhắc đến. Đêm đầu tiên nó chỉ quan sát con mồi tức là tôi, nên nó sẽ không manh động mà tấn công tôi. Việc săn đuổi của nó sẽ bắt đầu vào đêm kế tiếp. Tôi hy vọng rằng đôi chân của tôi nhanh nhẹn hơn tốc độ bơi của nó. Xin chào buổi sáng ngày thứ hai. Hôm nay là một buổi sáng đẹp trời và tình cờ có một anh bạn trông như củ khoai tây đang muốn trao đổi vật phẩm với tôi. Anh ta cần một cái bánh kẹp thịt để tôi có thể đổi với anh ta một trong 3 trang bị. Được thôi, tôi sẽ đi tìm quanh đây, chắc chắn sẽ có bánh kẹp thịt cho anh ấy. Ôi trời, tôi chỉ muốn đi tìm bánh kẹp thịt. Xui thay tôi lại đụng độ với thực thể kẻ thù. Trong phim ta đều biết anh bạn đang đội chiếc mũ bằng xô trên đầu này thực chất là cư dân ở đây, nhưng đã bị tiêu khiển do chiếc mũ xô trên đầu. Trông anh ta yếu ớt nhưng sát thương tấn công không mấy dễ chịu. Khi anh ta chết, anh ta có rơi chiếc mũ xô và một ít đồ ăn. Chiếc mũ xô sẽ là phế liệu để chế tạo trang bị. Tệ thật, vì anh ta mà tôi đã mất hơn nửa thành sức khỏe. Đầu óc đang chao đảo. Có lẽ thế giới này khó khăn hơn nhiều so với cách tôi nghĩ. Chưa hết, có một chiếc giương ở đây và đang có con sứa điện canh giữ. Rất khó để mở được chiếc giương. Giờ tôi chưa có vũ khí hay là giáp để chiến đấu, nên tôi phải chọn cách chạy là thượng sách. Ở vùng biển này rất trù phú, có khá nhiều thực vật và trái cây có thể ăn được. Điều này sẽ là một lợi thế cho tôi khi tôi không phải mất thời gian để tìm đồ ăn. Đi được một lúc, tôi bắt gặp một căn nhà gỗ, có một biểu tượng đầu sỏ ngay trên lối vào, dường như là siêu thị theo như trong phim, và bên trong có rất nhiều tài nguyên và thức ăn, đúng thật là siêu thị. Vì chiếc túi chỉ có 5 sức chứa, nên tôi không thể một lần mà lấy được toàn bộ tài nguyên ở đây. Có lẽ tôi sẽ lấy trước một ít để dùng, về sau khi cần tôi sẽ quay lại đây. Vậy là đã gần hết một ngày mà tôi vẫn chưa tìm được chiếc bánh mì kẹp thịt để trao đổi vật phẩm với anh bạn khoai tây. Thật là tiếc, thôi không sao, có thể lần sau anh ta vẫn lại đến để trao đổi. Quá tốt, tôi đã nâng cấp được tổ ong lên cấp 2, diện tích của đại dương cũng đã được mở rộng. Và nhìn xem, đây là một tên xác cốt sẽ xuất hiện khi đêm xuống. Thành thật mà nói, kẻ thù ở thế giới này là cực kỳ mạnh, kèm theo thành sức khỏe của tôi lại rất yếu. Chỉ lãnh vài phát đánh mà đã gần hấp hối, điều này không ổn tí nào. Vậy muốn hạ được chúng chỉ còn cách là dùng mẹo chướng ngại vật. Hôm nay là ngày thứ 3 và tôi tiếp tục lại gặp kẻ thù mới, là một con trai khổng lồ. Chúa ơi, tôi cứ nghĩ nó thân thiện, nhưng ai ngờ nó đã làm cho tôi chỉ còn một ít sức khỏe đủ để thở. Tôi đang rất áp lực vì tại sao tôi lại yếu như vậy. Tôi có thể sẽ bỏ mạng bất cứ lúc nào nếu tôi sơ suất. Giờ lo cho tôi còn chưa xong, sao tôi còn dám nghĩ lo cho 5 cư dân đã mất tích cơ chứ? Có thể con trai khổng lồ là mối đe dọa, nhưng con trai nhỏ lại là điều ngược lại. Con trai nhỏ chúng sẽ rơi ra đồ ăn thơm ngon khi chúng chết, và chúng cũng rất lành tính, không như cha của chúng, vừa to lại vừa khó gần. Đã đến lúc chế tạo vài thứ hay ho. Tôi đã có đủ phế liệu và thạch tím để tạo ra được một thứ, đó chính là bẫy bắt sứa. Tôi chỉ cần đặt bẫy ở đâu đó thì bọn sứa sẽ tự tìm đến và bị nhốt bên trong. Kế tiếp là bản đồ. Có mắt nhưng không có bản đồ cũng xem như là có mắt nhưng mù. Tôi có thể quan sát được những nơi tôi đã đến và những nơi chưa đến. Được rồi, tôi đã mất một khoảng thời gian để đi tìm bánh mì kẹp thịt.
giờ thì đã có để trao đổi với anh bạn khoai tây. Tôi có thể đổi lấy một trong 3 món sau đây. Có lẽ tôi sẽ lấy chiếc túi có nhiều sức chứa hơn. Hay rồi, tôi đã có chiếc túi với 15 sức chứa. Với chiếc túi chứa được nhiều đồ hơn thì tôi nên đi ra xa hơn để nhận được nhiều tài nguyên tốt hơn. Trước mặt tôi đang có 2 tên kẻ thù, một tên là đầu gấu, một tên là anh bạn đội mũ xô. Nếu tôi đấu tay đôi với chúng thì tôi sẽ thua. Tôi sẽ dụ họ đi ra xa chiếc giường, sau đó tôi sẽ đi vòng lại chiếc giường. Thế là xong, tôi đã mở được giường mà không phải tốn tí sức nào. Bên trong giường là một lọ thạch tím vô cùng quý giá, nó sẽ cung cấp cho tổ ong và bàn chế tạo được rất nhiều thạch đấy. Ở quanh gần tổ ong của tôi có rất nhiều siêu thị như thế này, tài nguyên là không phải chê, và tôi nhặt được chiếc đèn pin. Đáng tiếc ở thế giới này đèn pin không có tác dụng gì ngoài việc soi sáng vào ban đêm. Có nghĩa rằng gấu biển nó không sợ ánh sáng từ đèn pin, nhưng dù sao có còn hơn không. Đêm của ngày thứ tư đã đến, và đêm này không phải là một đêm như bao đêm trước. Bọn cư dân bị tiêu khiển đêm này chúng sẽ tấn công tổ ong của tôi, và con gấu biển là tên đầu đàn cho việc này. Vài ngày đầu chỉ có vài ba tên, chắc chắn về sau số lượng của chúng sẽ nhân lên. Giá như sức khỏe tôi tốt hơn một ít thì đỡ biết mấy. Để chống trả được bọn chúng chỉ còn cách đứng sau chướng ngại vật. Khi chúng chết, chúng có rơi ra 2 chiếc xô đang phát tín hiệu bị tiêu khiển. Đây là tài nguyên để nâng cấp bàn chế tạo. Tôi sẽ cho bàn chế tạo được tăng cấp. Đột nhiên có một cơn mưa ào đến. Thật không thể tin được, ở đáy đại dương cũng lại bị ảnh hưởng bởi cơn mưa. Nước mưa nó sẽ làm thạch tím bị hỏng và không thể bỏ vào tổ ong để tiếp nhiên liệu, chỉ còn cách bỏ vào bàn chế tạo. Tôi sẽ tạo một căn tròi để lưu trữ các thạch tím để không bị ảnh hưởng bởi nước mưa. Tiếp theo tôi sẽ tạo thêm một giống cây để nó tự mọc trái cây mỗi ngày. Khi tạo xong 2 thứ, tôi tá hỏa khi nhận ra tổ ong đã bị nước mưa làm cho dập tắt. Không có ánh sáng của tổ ong đồng nghĩa với việc sinh mạng của tôi đang đứng trên bờ vực không đáy. Tôi phải tranh thủ tìm nhiên liệu bỏ vào tổ ong càng nhanh càng tốt. Sau khi đã giải quyết xong vấn đề tổ ong, tôi sẽ cần chế tạo một chiếc đồng hồ biết cột mốc thời gian giữa ngày và đêm. Được rồi, còn hơn 1 phút nữa thì trời sẽ sáng, tranh thủ tôi sẽ tạo thêm một thứ gì đó. Tôi nhận ra rằng bọn đội mũ xô chúng rất khờ, tôi sẽ tạo một chướng ngại vật bằng cây để có thể hạ chúng dễ dàng hơn. Hôm nay là ngày thứ 7, để vinh danh khi tôi đã ở đáy bikini được 1 tuần, tôi đã mở dương được một khẩu súng bắn ra tương cà, sát thương của nó gây ra cũng không đến nỗi tệ. Đáng buồn chỉ có 6 phát bắn, tôi phải tiết kiệm từng phát bắn mới được. Đi quanh gần bàn nãy, tôi bắt gặp một địa điểm mới, là một trạm phát thanh ở trong phim. Tôi có thể nghe được tiếng nhạc dồn dập đang phát ở bên trong. Không có gì thú vị ở đây, chỉ là vài món tài nguyên cơ bản. Có lẽ để có vũ khí cận chiến mới tôi phải tìm được địa điểm nào đó nguy hiểm hơn. Cuối cùng sau bao nỗ lực tôi cũng đã tiêu diệt được con trai khổng lồ. Nó rất mạnh và chống chịu tốt, đánh nó muốn gãy cả vợt thì nó mới chịu chết. Nó có rơi ra 3 hộp thức ăn, tôi cứ tưởng sẽ có thứ gì tốt hơn so với chỉ 3 hộp thức ăn chứ. Đây rồi, đây là nơi đang giam giữ cư dân mất tích đầu tiên. Đây là nơi tiệm bánh kẹp của một chú qua và cũng là người mất tích có trong danh sách. Không hiểu sao tiệm bánh của chú ấy lại ra nông nổi này. Tôi đã có một chiếc chìa khóa để mở cửa khi mở dương ở đây. Dường như tiệm bánh của chú ấy đã bị bọn đội mũ xô phá nát tiệm và bắt cóc chú ấy. Một lúc sau tôi cũng đã hạ hết chúng với một vài mẹo. Được rồi, cháu sẽ đến cứu chú ngay đây. Ôi trời, bọn chúng đã khiến chú ấy trở nên thật là thảm hại. Tôi vẫn đang tự hỏi tại sao chúng lại bắt cóc những cư dân quan trọng ở thành phố Bikini. Phần thưởng khi giải cứu thành công người mất tích là một ít đạn dược tương cà. Giờ chú đã ổn, cháu sẽ đưa chú về với tổ ong của cháu. Quá tuyệt, tôi đã tìm ra được người mất tích đầu tiên trong danh sách. Cư dân mất tích tiếp theo là một ông chú mực ống, cũng khá gần nơi tôi. Trước tiên tôi vẫn sẽ lo nhiên liệu cho tổ ong và sẽ lên đường đi cứu ông ấy sau. Đã được 2 tuần tôi đã ở tại thành phố Bikini. Lần mở dương này tôi có được một chiếc áo giáp làm từ bọc bong bóng. Tôi không biết áo giáp này nó có thể giảm thiểu được sát thương hay không, nhưng về mặt thẩm mỹ thì không được đẹp cho lắm, trông như một chiếc áo mùa đông thì đúng hơn. Đêm thứ 20, số lượng bọn đội mũ xô chúng đã tăng lên rất nhiều, giờ chúng có đến gần 10 tên. Nếu thế giới này không thể gây sát thương cho kẻ thù khi đánh xuyên vật thể, thì chắc chắn tôi đã chết ở đợt tấn công đầu tiên. Tôi đang có linh tính rằng việc giải cứu 4 người mất tích tiếp theo là một việc bất khả thi rồi đấy. Ngày thứ 26, một lần nữa tôi lại bắt gặp một địa điểm mới là sở cảnh sát Bikini. Dù gì địa điểm này cũng không mới, nó đã quá quen thuộc ở trong phim. Bên trong đang giam giữ 2 tên đội mũ xô, một tên cầm dao và một tên cầm nỏ. Những tên này tôi đã hạ quá nhiều không thể đếm xuể. Giờ thì tôi đã có kinh nghiệm đối phó với bọn này không cần dùng đến súng bắn tương cà. Nhìn kia, trên ghế có một cái thìa nấu ăn, khả năng cao đây là vũ khí cận chiến, hơn cả tuyệt vời, sát thương gây ra hơn cả mong đợi. Không thể ngờ được mãi đến ngày thứ 26 tôi mới có được vũ khí cận chiến. Vẫn còn nữa, ở đây còn một chiếc dương, tôi có được một cây vợt tốt hơn so với cây vợt cũ. Ngày hôm nay tôi thật hạnh phúc. Được rồi, trời cũng sắp tối, tôi phải tranh thủ đi về thôi. Đời không như là mơ, tôi vừa mới ra khỏi sở cảnh sát không được bao xa thì trời đã tối. Con quái vật gấu biển nó cũng xuất hiện. Chết tôi rồi, tôi chỉ còn một ít sức khỏe, chỉ một phát cắn của nó thì tôi sẽ chết. Việc tử nạn là không thể tránh khỏi, nhưng không gì cả.
Tôi đã bắt đầu lại từ con số 0 và giờ tôi vẫn có đầy đủ trang bị như lần trước. Đồng thời bàn chế tạo đã được cấp tối đa. Tôi sẽ tạo một cái cây có thể đẻ ra thùng thạch tím để không phải lo nhiên liệu cho tổ ong khi lâu dài về sau. Ngay lúc này trước mắt tôi là một nhà máy sản xuất thạch tím, chính là nơi đang giam giữ cư dân mất tích thứ hai. Tôi cần chìa khóa để có thể mở được cửa lối vào. Bên sườn nhà máy có một chiếc giường đang được bọn mũ xô canh giữ, chìa khóa sẽ ở bên trong đó. Rất đơn giản để lấy được chìa khóa lối vào, bên trong có rất nhiều bọn đội mũ xô cầm dao và cầm nỏ. Tôi không thể đánh lại chúng mặc dù có súng, tôi chỉ nên tìm đường và tập trung giải cứu người mất tích. Sau khi đã thoát khỏi bọn mũ xô, tôi đã lên đến sân thượng nhà máy. Tôi đang bị thương và đói, tôi khó mà tay đơ lại chúng. Tôi đã thấy chiếc lồng sắt đang giam giữ người mất tích. Tôi phải hạ từng tên một và dùng mẹo để cái chết của tôi sẽ không tiếp diễn. Tạ ơn trời, cuối cùng tôi cũng đã làm được. Bọn chúng quá đông, đến đây thì xem như tôi đã giải thoát thành công cho ông chú mực ống. Đến lúc về rồi. Vậy là giờ chỉ còn 3 người cần giải cứu. Tôi nghĩ nhiệm vụ giải cứu lần này sẽ thất bại, bởi vì không có cách nào để khiến thành sức khỏe của tôi được nhiều hơn. Tôi vẫn còn quá yếu ớt. Nếu chết thêm một lần nữa thì tôi sẽ chấm dứt. Hy vọng điều này sẽ không bao giờ xảy ra. Người thứ ba là một con thỏ nâu mặc bộ đồ lặn, có vẻ khá xa ở chỗ tôi. Tôi sẽ cố gắng hết sức có thể để cứu được toàn bộ cư dân ở thành phố Bikini. Ngày thứ 31, tôi đã tìm ra được nơi con thỏ bị giam giữ. Thật ngạc nhiên khi cô thỏ ấy lại bị giam trong chính căn nhà của mình. Và lại bất ngờ thêm rằng kẻ đã giam cô ấy là phiên bản giận dữ của cô ấy. Nghe thôi đã đủ hại não rồi. Phiên bản giận dữ của cô ấy đúng như cái tên giận dữ, chỉ cần đập tay xuống đất là đã khiến mặt đất rung chuyển. Nhưng không sao, cô ấy đã bị nhốt ở đó. Tôi sẽ hạ cô ấy như cái cách hạ bọn mũ xô. Được rồi, phiên bản giận dữ đã lìa đời và cô ấy đã trở về trạng thái bình thường, không còn giận dữ như ban nãy. Tôi hơi lo sợ đem cô ấy về tổ ong của tôi, không chừng một ngày nào đó tôi sẽ bị cô ấy vã vì tôi lỡ chọc giận cô ấy mất. Mọi chuyện vẫn đang diễn ra tốt đẹp, tôi đã cứu thành công 3 cư dân, chỉ còn 2 người nữa. Cố lên nào, người thứ tư là một chú sao biển, khoảng cách cũng tương tự với cô thỏ. Ngày mai tôi sẽ lên đường. Chú sao biển đang bị giam giữ tại trường dạy lái thuyền của bà cá nóc. Có thể thấy số lượng kẻ thù ở đây đứng đặc xung quanh ngôi trường. Một khi tôi đã bước vào đây thì thần chết sẽ luôn sờ gáy tôi theo từng bước chân. Để cứu được chú sao biển tôi phải cần 3 chiếc chìa khóa có trong tất cả chiếc giường ở đây. Và khi có được chìa khóa tôi cũng không thể mở được cửa vì số lượng chúng có quá nhiều. Tôi sẽ dụ một ít kẻ thù ra xa ngôi trường. Sau một hồi vật vả thì tôi cũng có đủ 3 chiếc chìa khóa để mở cửa trường học. Còn vài tên kẻ thù đang gần tôi sẽ dùng súng bắn tương ca để hạ chúng. Chết tiệt, tôi đã bỏ sót một tên cầm nỏ. Bọn chúng đã nhận ra tôi phải lên lại phía trên để được an toàn. Thật quá khó khi không thể giải cứu toàn bộ 5 cư dân ở thành phố Bikini. Dù sao cũng cảm ơn những người đang xem đến đây. Được rồi, tạm biệt và hẹn gặp lại ở một thế giới 99 đêm tiếp theo.